Hello các anh chị và các bạn. Hôm nay thì kênh Mèo Hay xin phép chia sẻ một số các cái dạng toán tính nhanh và toán nhẩm của học sinh lớp 3. Đó thì cái dạng toán của các em về. Đây là những cái dạng toán bình thường thì không nói. Mình chỉ lọc ra một số cái dạng toán tính nhanh, tính nhẩm đặc biệt và toán nâng cao của học sinh lớp 3 thôi. Để có gì thì phụ huynh tìm hiểu và biết cách hướng dẫn cho các em nó thực hiện theo đúng các cái phương pháp của trường lớp. Rồi thì cái dạng thứ nhất, ví dụ có phép tính là 996 cộng 19 thì các em nó sẽ tính như thế nào. Và yêu cầu của trường học là tính nhẩm, tính nhanh, chứ không phải là tính bằng cái phương pháp là đặt dọc số xuống để tính, không phải bằng phương pháp này. Vậy thì tính nhẩm, tính nhanh theo yêu cầu của nhà trường là làm cách nào? Thì các cháu nó sẽ triển khai phép tính vậy nè các bạn. Nó sẽ bằng 996 cộng 4 cộng 15. Số 19 này được phân tích ra thành hai chữ số, thành 4 và 15. Tại vì sao phải phân tích như vậy? Tại vì để cộng và làm tròn cái số này, làm tròn cái số 996 cộng 4 nó thành 1000. Và nhờ vậy thì các em nó sẽ tính được cái phép tính là bằng 1015. Đó, sau khi hiểu cách làm này rồi thì chúng ta thấy xuống đây hai phép tính này các em nó khai triển bằng cái hình thức tính nhanh, tính nhẩm là nó sẽ bằng 999 cộng 1 cộng 3 và nó sẽ bằng là 1003. Còn phép tính ở dưới này nó sẽ bằng 999 cộng 99 cộng 99 cộng 1 cộng 1 cộng 7. Số 9 này được phân tích ra thành cộng 1 cộng 1 cộng 7. Còn lý do tại sao phải phân tích ra thành hai chữ số 1 thì chúng ta biết rồi. Để cộng với 999 thành 1000, số 1 sau để cộng 99 thành 100. Và vì vậy chúng ta sẽ có ngay kết quả là 1000 cộng 100 cộng 7. Và kết quả sẽ có là 1107. Đó thì cách tính nhẩm và tính nhanh của học sinh lớp 3 là như vậy, theo cái hình thức này. Một cái dạng thứ hai, ví dụ chúng ta có cái ví dụ là 324 cộng 676 cộng 72 và cộng 128. Đó thì thực ra trong quá trình mà thực hiện phép cộng, trong chương trình đã cố tình gài cắm những cái cách thực hiện phép tính thông minh ở trong đó. Và các em sẽ nhận ra cái phép tính này nếu mà cộng hai cái này với nhau, cộng hai số hạng đầu với nhau rồi cộng hai số hạng cuối với nhau thì nó sẽ có được những con số chẵn và sau đó thì tính nhanh, rất nhanh. Còn nếu cộng lần lượt số hạng thứ nhất với số hạng thứ hai rồi sau đó cộng tiếp số hạng thứ ba rồi cộng tiếp số hạng thứ tư thì rất lâu. Do đó yêu cầu của bài toán này là các em phải đạt được phép tính là sẽ lấy 324 cộng 676, sau đó thì cộng tiếp lấy 72 cộng 128 và kết quả các em sẽ nhẩm được ở đây là 1000. Nhẩm được cái biểu thức thứ hai 72 cộng 128 là nó bằng 200 và nó kết quả của phép tính sẽ là bằng 1200. Còn nếu không giải theo hướng này và các em buộc phải làm tuần tự thì kết quả sẽ rất lâu. Đây, hoặc chúng ta có một phép tính khác 257 cộng 245 cộng 143 và cộng 355. Nếu các em cộng tuần tự số này với số này, sau đó thì cộng với số này rồi số này chẳng hạn, thì rất lâu mà lại không đúng yêu cầu tính nhanh, tính nhẩm của toán lớp 3. Đối với phép toán này các em phải nhận ra những cái số đơn vị mà cộng với nhau nó có thể tròn thì nhóm lại đây với đây, đây với đây. Như vậy phép tính này các em có thể khai triển thành 257 cộng 143 rồi sau đó cộng 245 cộng với 355. Đó. Ở đây các em nhẩm nè, 7 cộng 3 10, viết 0 nhớ 1. 5 với 4 là 9, cộng 1 là 10, viết 0 nhớ 1. 2 cộng 2 bằng 4.
Như vậy ở đây chúng ta được 400 cộng đây. Bên này thì các em nhẩm 10 nhớ 1, 10 nhớ 1. Ở bên này sẽ có kết quả là 600. Và kết quả của phép tính là bằng 1000. Đó thì cách giải đúng của lớp 3 là như vậy. Còn cộng tuần tự cái này tới kia là không đúng nha các bạn. Rồi, đó là cái dạng toán thứ hai rất là hay gặp. Cái dạng toán thứ ba là dạng toán sao nâng cao. Rồi, cái đề toán là có phép tính là 1 cộng 2 cộng 3 cộng 4 cộng 5 cộng cho tới 18 cộng 19 thì nó bằng bao nhiêu? Đó, có một cái phép tính như vậy, cái dạng phép tính nâng cao. Thì các em giải làm sao? Thì yêu cầu tính nhanh tính nhẩm là các em phải giải được là từ 1 đến 18 này nè, là nó có 9 cặp số hạng. 18 mà chia 2 được 9 cặp số hạng, cộng với cái số hạng này nè 19 là 10. Như vậy cái phép tính các em nó sẽ ghi lại thế này: 1 cộng 2 cộng 3 cộng 4 cộng tới 18 cộng 19 thì sẽ bằng 1 cộng 18 cộng cho 2 cộng 17 cộng cho 3 cộng 16 cộng cho 4 cộng 15 cộng cho 5 cộng 14 cộng cho 6 cộng 13 cộng cho 7 cộng 12 cộng cho 8 cộng 11 và cộng cho 9 cộng 10 và cuối cùng là cộng 19. Như vậy thì nó sẽ bằng nè, số hạng này cũng bằng 19, này cũng bằng 19, này cũng bằng 19, này bằng 19, bằng 19, 19, 19, 19, 19, 19 và đếm được 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Như vậy sẽ bằng mỗi số hạng có giá trị là 19 và có tổng cộng là 10 số hạng. Kết quả của phép tính bằng 190. Đó, và cái dạng toán này thì các em gặp rất nhiều. Và cách giải là phải giải theo cái hình thức này: nhóm các số hạng đầu và cuối lại. Dĩ nhiên bài toán này các em cũng còn cách giải khác. Cách giải lấy 19 cộng 1, 18 cộng 2 và các em sẽ có 9 cặp số hạng và mỗi cặp nó có giá trị là 20 và 9 cặp là được 180, dư số 10 ở giữa cộng số 10 đó sẽ bằng là 190. Đó, nếu các em mà cộng theo cái hình thức là lấy 1 cộng 19 luôn á thì nó sẽ lẻ số 10 ở giữa. Và các em sẽ có 9 cặp số hạng, mỗi cặp có giá trị là 20. 9 nhân 20 bằng 180 và cộng số 10 ở giữa là bằng 190, cũng cho kết quả tương tự. Rồi cũng một cái dạng như vậy, có một cái ví dụ mà học sinh lớp 3 nó rất hay gặp: 101 cộng 102 cộng 103 cộng 104 cộng 896, rồi mới cộng tiếp 897 cộng tiếp 898 rồi cộng tiếp 899 bằng bao nhiêu? Nếu mà cộng lần lượt thì rất lâu. Đó, còn thực hiện theo cái yêu cầu tính nhẩm thì các em sẽ viết lại là lấy 101 này cộng với 899, rồi lấy 102 này cộng với 898, lấy 103 này cộng với 899. Cái bảng nó ngắn quá thì các bạn thông cảm viết xuống dòng, toán nó dài quá. Lấy 104 cộng với 896, xin lỗi, cái này 897. Kết quả 1
Cộng vào đây là 900, 900 cộng 100 là 1000. 2 cộng vào đây sẽ thành 900, 900 cộng 100 là 1000 nữa. Tương tự 103 cộng 897 cũng bằng 1000. Và 104 cộng 896 cũng bằng 1000. Kết quả phép tính sẽ là 4000. Rồi, đây cũng là một cái dạng tương đối là phổ biến mà học sinh khá giỏi lớp 3 hay gặp. Cái dạng này cũng là thuộc cái dạng toán sao. Rồi còn đối với toán nhân, các em cũng hay bị gài cái yêu cầu là thực hiện tính nhanh, tính nhẩm các phép toán nhân. Nó cũng vậy á. Ví dụ có phép tính 5 nhân 27 nhân 2. Như học sinh trung bình là cứ vào đây bắt đầu đặt toán rồi bắt đầu nhân, lấy 5 nhân 27 nhân xong rồi nhân 2 vân vân. Giải xong thấy kết quả đúng, nhưng chắc chắn là không có điểm nha các bạn. Muốn có điểm thì các em phải giải đúng cái yêu cầu của tính nhanh tính nhẩm. Thì các em sẽ viết lại như thế này: lấy 5 nhân 2, sau đó nhân tiếp với 27, và lúc này nó bằng 10. 5 nhân 2 bằng 10, nhân 27 và nó bằng 270. Nhân rất là đơn giản, còn nếu không nắm nguyên tắc bày ra là nhân cũng hơi mệt mỏi, nhân xíu luôn. Đó thì cái dạng này các em cũng hay gặp. Một cái dạng khác cũng rất lý thú. Ví dụ có 16 nhân 7 cộng 16 nhân 3 bằng cái gì? Rồi nếu các em thực hiện hai phép tính nhân ha, 16 nhân 7 ha, rồi sau đó thực hiện 16 nhân 3 rồi cộng lại là cũng không có điểm, cũng không có điểm. Đó thì đối với yêu cầu tính nhanh tính nhẩm của lớp 3 thì các em phải biết nhóm cái số hạng lại. Đó, như vậy phép tính này phải được viết lại là 16 nhân 7 cộng 3, và kết quả là nó sẽ bằng 16 nhân 10 bằng 160. Rất đơn giản nhẹ nhàng, hầu như không phải tính toán gì khó khăn hết. Còn nếu các em không biết nhóm số hạng, không biết phân tích số, tạo cái biểu thức mới và nhân tuần tự vô thì vừa rất mất thời gian mà vừa không có điểm, không đúng yêu cầu của tính nhanh tính nhẩm. Rồi thì tiếp theo chúng ta thêm một dạng toán nữa. Học sinh lớp 3 thì bắt đầu các em là tập tìm x rồi, nhưng hầu hết phần lớn là các em nó lúng túng. Ví dụ có phép tính 4 nhân x bằng 20, vậy thì x bằng bao nhiêu? Các em nó thường lúng túng, nó giải quyết mấy cái bài này đôi khi nó chia nó trừ lung tung beng hết trơn. Đó thì chúng ta phải hướng dẫn cho các em. Muốn tìm x thì chúng ta để giá trị x một bên. Muốn tìm x thì chúng ta phải để giá trị x một bên và chuyển tất cả các giá trị số về một bên thì mới tìm được x. Như ví dụ này thì chúng ta để x bên đây, dấu bằng nè, để số 20 ở đây, chúng ta chỉ chuyển cái số 4 qua khỏi dấu bằng thôi. Đó thì sẽ đáp ứng yêu cầu là giá trị x nằm một bên, giá trị số nằm một bên. Và nhớ nguyên tắc là nếu ở bên đây dấu bằng nó là phép tính nhân thì khi chuyển qua khỏi dấu bằng nó trở thành phép tính chia và ngược lại. Còn nếu bên đây nó là phép tính trừ thì chuyển qua dấu bằng nó sẽ thành tính cộng hoặc ngược lại. Dạy các em cái khẩu quyết như vậy. Như vậy thì bài toán này sẽ được viết lại là sẽ bằng x bằng 20 chia cho 4. Tại sao chia 4? Tại vì bên đây nó là phép tính nhân, 4 nhân x. Thì khi chuyển qua dấu bằng nó sẽ thành chia. Bên đây cộng thì khi chuyển qua dấu bằng nó sẽ thành trừ và ngược lại. Suy ra x bằng 5. Đó, toán tìm x của lớp 3 là như vậy. Hoặc chúng ta có một cái ví dụ là x chia 5 bằng 8. Thì bây giờ tìm x bằng cái gì? Đó, thì chúng ta cũng chuyển hết số về một bên để x lại một bên. Bên đây chúng ta giữ x lại sẽ bằng 8. 8 này bên dấu bằng chúng ta giữ nguyên. Và chia 5 khi chuyển sang dấu bằng nó sẽ thành nhân 5. Đó. Và như vậy là x bằng 8 nhân 5 bằng 40.
Trường hợp là toán cộng trừ thì cũng vậy. Ví dụ có phép tính x trừ 15 bằng 4. Đó. Bây giờ muốn tìm x, chúng ta giữ x lại bên này, bằng đây, 4 đây. 4 bên này do bằng giữ nguyên. Chỉ có trừ 15. Chỉ có số trừ 15 này chúng ta chuyển qua dấu bằng, nó sẽ thành phép cộng. Và lúc này x sẽ bằng 19. Đó, ngược lại, nếu là toán cộng thì cũng thế thôi. Cộng 15 bằng 30. Vậy thì x bằng cái gì? X nè, bằng 30. Bên này dấu bằng là 30. 15 chuyển qua đây nó sẽ cộng, 15 chuyển qua đây nó sẽ thành trừ. Và lúc này x sẽ bằng 15. Đó thì đó là cách tìm x của học sinh lớp 3. Nếu mà không hướng dẫn thì các em làm nó sẽ rất khó khăn. Nghe tới tìm x là nó sợ, nó dội à. Đó, nhưng mà nếu hiểu ra thì rất đơn giản. Để chúng ta chỉ cho các em cái cách bí quyết giữ x một bên và chuyển số về một bên. Thì nắm nguyên tắc đổi dấu sau khi chuyển số sang bên kia dấu bằng. Phép nhân thì thành phép chia thì thành phép nhân. Phép cộng thì thành phép trừ thì thành phép cộng. Thì các em nó sẽ tìm được x rất là dễ dàng, rất là đơn giản. Còn nếu chúng ta không có hướng dẫn thì các em sẽ gặp khó khăn rất là nhiều trong cái bài toán tìm x. Rồi thì đó là một số dạng tính toán, tính nhẩm, tính nhanh của học sinh lớp 3. Video hôm nay xin kết thúc ở đây. Cảm ơn quý vị, các anh chị, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Xin chào.